Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết tỉnh Lạng Sơn. Thưa quý vị, theo thông tin của Đài khí tượng thủy văn Lạng Sơn, các khu vực trên địa bàn tỉnh có mây thay đổi, thời tiết có sự phân hóa rõ rệt giữa ngày và đêm. Với sáng sớm và tối muộn trời se lạnh với mức nhiệt dao động từ 19 đến 21 độ. Tuy nhiên vào buổi trưa và chiều nắng sẽ lên nhanh, nhiệt độ tăng lên mức từ 26 đến 29 độ, mang lại cảm giác khá oi bức và hanh khô khi độ ẩm trung bình trong không khí chỉ từ 75 đến 85%. Riêng tại khu vực vùng núi cao Mẫu Sơn vẫn duy trì trạng thái rét nhẹ, nhiệt độ từ 16 đến 19 độ. Trước sự chênh lệch nhiệt độ lớn giữa ngày và đêm, quý vị lưu ý lựa chọn trang phục phù hợp để đảm bảo sức khỏe. Cần bổ sung vitamin C, uống đủ nước mỗi ngày. Đồng thời có các biện pháp che chắn, bảo vệ và chăm sóc làn da khi lưu thông ngoài trời vào thời điểm nắng nóng trong ngày. Và tiếp theo sau đây sẽ là phần dự báo chi tiết cho từng khu vực trên địa bàn tỉnh. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.